Tôi muốn nói chứ về Quái Châu á, Bát Ngàn thủ phủ chuối. Trước đấy cách đây là 4 năm định làm thương hiệu mấy chuối rồi nhưng mà điều kiện không thua. Bát Ngàn từ đây ra tiếp ở ngoài sông Hồng kìa. Đây là địa phận là Tân Phú Dân thì phải. Bát Ngàn chuối. Bên kia một cái trồng các thứ là Bát Ngàn chuối. Bình yên không? À. Đấy, Bát Ngàn chuối. Đưa cho các bạn biết. Tết là cũng có cái chuối bây giờ đang rẻ, thấy rằng cô em nó làm ở vườn dưới vườn kia nhưng mà nó bảo là anh có hàng ăn chuối thì ra mà chặt. Tao chả để ý. Bảo người làm ra chặt xong rồi bê về. Đấy, Bát Ngàn chuối. Chuối nhan. À bên này này. Không biết một năm sản xuất bao nhiêu chuối. Chuối với nhan. Chuối Tiêu Hồng Quái Châu. Nhãn hiệu chứng nhận chuối Tiêu Hồng Quái Châu. Làm cái biển cuối cùng là ai làm trên thương hiệu này nhưng mà màu bố nó rồi. Làm thương hiệu mà bây giờ chuối Tiêu Hồng Quái Châu. Không biết đường về nhà luôn. Cái nhà sắp xây xong rồi kìa. Nhà đẹp sắp xây xong. Nói chung là bình yên lắm. Không khí quang đãng, mát mẻ. Tứ dân Quái Châu. Chỗ vòng cua là rất đẹp. Dốc Tam Quan. Đây nhãn chuối này. Các gia đình mà đi phượt đi phiếc về đây mới này. Chỗ này đẹp không? Có góc cua quá đẹp. Không gian. Cây cục Bắc thì cũng chỉ như thế này là cục nhãn này. Chuối Bát Ngàn. Đẹp không? Góc này quá đẹp. Này đẹp thật. Góc cua nó đẹp như thế này mà. À. Trời mây núi. Đẹp không? Nhiều chuối che giữ nàng giữ nước giữ mái nhà tranh giữ gì giữ đồng lúa chín thế này.
nhà đẹp không? Về Hưng Yên thì nhãn với chuối rất nhiều. Thế là địa phận Tân Tứ Dân. Tứ Dân ra đông kết. Tứ Dân nhiều lắm. Xuống cái tỉnh thì tôi không biết là có nhiều hay không. Nhà đẹp nhỉ. Có tiền xây cái, xây hai cái. Được cái Hưng Yên có cánh đồ, cái đê nó là điểm nhấn. Đẹp, mát. Cảm giác nó yên bình. Nhẹ nhàng. Và quạt tre. Nhưng mà cảm giác thế thôi. À, xuống hái trùng nhãn là kéo là hình sự đấy. Hình sự đấy. Đây là muốn làm gì là phải xin phép. Đây là đến đông kết rồi này. Còn ở đâu con chen cả. Đến chợ đông kết rồi, ngã tư đông kết rồi. Đấy, cho các bạn xem về chuối. Chuối Hưng Yên, chuối Tiêu Hồng.